Ok, xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ làm cái video về cái thủ thuật Tekla liên quan đến chuyện chúng ta xuất ra file IFC. Thì khi chúng ta làm mô hình mà sử dụng các component mà có cái biến là collision code, chúng ta muốn đọc cái thông tin này trên file IFC để có thể check được cái liên kết, đó là liên kết có mã là gì, cái mã code ấy là gì, để chúng ta có thể kiểm tra check được. Thì chúng ta sẽ làm như nào? Thì đây là một cái cách để chúng ta có thể export ra file IFC có cái biến này. Thì xin mời các bạn theo dõi cách làm cụ thể. Thì trên Tekla thì mình sẽ vào file menu export.ifc. Ở phần export IFC này thì mình sẽ đặt tên là file test IFC này. Ở phần property set các bạn sẽ chọn vào edit. Ở phần property set này thì chúng ta sẽ có các cái thuộc tính, các cái file mẫu, các cái thiết lập mẫu. Thì ở đây chúng ta đang chọn cái correlation view ứng với cả cái property set là correlation view default set. Thì ở phần ở đây phần rule này thì họ sẽ đã thiết lập set sẵn các cái rules. Thì chúng ta sẽ điều chỉnh ở cái phần Tekla common. Thì Tekla common thì ở đây họ đã phần edit này thì đã được sử dụng cho thiết lập cho những cái loại beam, những cái loại element, loại column và các cái đối tượng là cơ bản trong mô hình, các cái tấm này, các cái beam, các cái column đó. Thì chúng ta sẽ lấy những cái đưa thêm những thuộc tính thì trong đó cho những cái đối tượng là beam, column. Thì bởi vì là trong các cái component đa phần tạo ra là những cái path này là những cái beam, những cái plate, những cái column, đúng không các bạn? Đó là những đối tượng cơ bản của Tekla. Đấy, đối tượng cơ bản đây. Thì chúng ta sẽ thêm cái phần thuộc tính ở phần Tekla property bên dưới này, property in Tekla command. Thì chúng ta sẽ kích thêm một cái dấu cộng ở đây. Ở phần code thì các bạn sẽ chọn collection, thì chúng ta lấy cái biến collection code ra. Tuy nhiên ở phần Tekla property ở chỗ này thì chúng ta sẽ copy cho mình thêm cái chữ collection ở đây, các chấm về cho chấm ở đây. Thì các bạn cho thêm cho mình là cái collection code ở đây, các bạn add ở đây, các bạn close. Thì nó sẽ lấy cho mình chúng ta cái thuộc tính collection code ra, các bạn lưu nó vào. Ở đây thì chúng ta sẽ khai báo cái property cho cái collection ở đây. Thì mình đã khai báo cái collection code là đây là CT1 là chi tiết 1 này, đây là chi tiết 2 này, cái này là chi tiết 3 này, cái này là chi tiết 4 này. Thì chúng ta sẽ khai báo ở phần general, phần collection code ở đây cho nó chúng ta một vài component. Sau đó chúng ta sẽ quét các đối tượng này ở chế độ select component hoặc select object in component đều được các bạn nhé. Đấy, các bạn chọn tất cả đối tượng chúng ta cần chọn. Ở đây chúng ta chọn chế độ export selected objects và các bạn sẽ chọn export. Sau đó các bạn sẽ mở cái file IFC là trên Chimbo Collect. Mình sẽ mở trên Chimbo Collect và mình sẽ view cái file này. Đó. Thì đây cái file Chimbo Collect chúng ta đi đã gì? Chúng ta đã export cái file IFC và phân loại đối tượng đây rồi. Thì chúng ta sẽ kích vào một cái đối tượng ở trên đây. Các bạn sẽ kích cho mình vào cái tấm plate ở cái vị trí detail 1 trên mô hình Tekla, đây vị trí này. Thì trên file IFC ở phần Tekla common nó sẽ thêm cái biến là collection code. Đây. Thì biết cái chỗ này là cái chi tiết 1. Đấy. Cái đằng này là chi tiết 2. Vân vân. Chi tiết 3 và chi tiết 4. Đó. Thì đây là một cái cách để chúng ta có thể là đưa cái biến collection code này ra file IFC để chúng ta có thể check cái mô hình các bạn nhé. Nếu các bạn thấy hay, các bạn hãy like, subscribe và chia sẻ video này để các bạn khác cùng biết. Xin chào các bạn.